Chào các bạn, hôm nay khách hàng gửi mình sửa chiếc máy in HP DeckZ 3050 báo lỗi Paper Jam. Nhân tiện mình thực hiện clip này chia sẻ với các bạn cách sửa lỗi kẹt giấy. Cách này có thể áp dụng với hầu hết mọi loại máy in DeckZ. Chúng ta tiếp tục tháo 4 con ốc để gỡ khay scan của máy. Tháo lắp đậy của khay scan để dễ làm việc, các bạn có thể không cần làm điều này. Chúng ta tiếp tục gỡ mặt điều khiển của máy. Ở đây có một sợi cáp kết nối, các bạn nhớ gỡ cẩn thận. Chúng ta sẽ tháo 2 con ốc còn lại và nhấc khay scan ra khỏi máy. Tiếp theo chúng ta sẽ gỡ bo mạch chủ ra khỏi máy in. Đây chính là nguyên nhân gây ra lỗi kẹt giấy của chúng ta. Chúng ta sẽ tìm và loại bỏ các vật lạ còn sót lại. Ở đây mình dùng giấy ăn để lau phần mực thải. Chúng ta sẽ tiến hành vệ sinh khu vực trong tờ giấy. Đây chính là cái nguyên nhân khiến cho bản in của chúng ta bị bẩn. Sau khi lắp lại, chúng ta sẽ tiến hành in thử. Máy đã hoạt động bình thường, chúng ta sẽ tiến hành đóng máy. Vừa rồi chúng ta đã in thử, bây giờ chúng ta sẽ tiến hành scan thử một bản.